Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ show ra một cái hướng build liên quan đến khả năng phòng thủ. Đó chính là kỹ năng phòng thủ tuyệt đối ở trong Warpath. Ok. Rồi thì mình có làm một vài cái hình ảnh chụp lại được ở đây để cho anh em chúng ta cùng nhau theo dõi về cái phòng thủ tuyệt đối ở trong Warpath ở phiên bản 7.3 là như thế nào. Tại sao mình lại lựa chọn chủ đề này là bởi vì có một vài người chơi vẫn thích theo cái lối chơi phòng thủ là chính. Đó, thế thì khi mà chúng ta đã theo lối chơi phòng thủ thì nó sẽ có những cái đặc điểm gì và nó sẽ cần build theo hướng như thế nào. Thì đây chính là video clip dành cho bạn. Ok. Rồi, đầu tiên thì để tăng cường được khả năng phòng thủ thì chúng ta cần phải có cái tường thành. Tường thành của chúng ta phải ít nhất là level 30. Sau đó là lên đến tối đa là level 32 để chúng ta có thể tăng được cái độ bền của tường thành. Sau khi mà nâng max đến level 32 thì chúng ta sẽ kích hoạt được 4 cái cục tường thành kiên cố ở 4 cái góc. Thì nhiệm vụ của mỗi người chơi đó là chúng ta sẽ tăng cái cục tường thành kiên cố này lên đến level 200. Mỗi một mốc level thì sẽ cho chúng ta một cái điểm độ bền nhất định và cái điểm kháng cũng như là tăng kháng cho cái căn cứ của chúng ta thêm cứng cáp hơn. Và mục tiêu của những người chơi theo trường phái phòng thủ là chúng ta sẽ cần phải đầu tư về cái tường thành kiên cố này rất là nhiều. Trong đó mỗi một cục tường thành kiên cố sẽ có thể nâng cấp được lên đến level 200. Vậy là chúng ta sẽ cần phải nâng cấp 800 cái cục tường thành kiên cố liền nhé. Rồi cái thứ hai là về phần nghiên cứu. Nghiên cứu thì chúng ta sẽ tập trung chủ yếu vào hai nhánh nghiên cứu là nghiên cứu phòng thủ thành phố cơ bản, sau đó là nghiên cứu phòng thủ thành phố nâng cao. Mình chưa bàn việc là hai cái nhánh này nó có phù hợp với tất cả mọi người hay không, nhưng ở đây mình chỉ tập trung ý muốn nói là nếu như bạn theo trường phái về phòng thủ toàn phần, phòng thủ toàn diện thì đây chính là hai cái nhánh mà hỗ trợ cho bạn trong cái quá trình chúng ta phòng thủ được căn cứ của mình nhé. Thì bắt buộc là chúng ta phải nghiên cứu cái phòng thủ thành phố cơ bản trước, sau đó nó mới mở khóa được cái cây phòng thủ thành phố nâng cao thì chúng ta sẽ tiếp tục nghiên cứu cái cây này. Tiếp theo là chúng ta sẽ có hai cái búp bổ trợ cho tăng cường về độ bền cũng như về hỏa lực cho căn cứ của chúng ta. Và hai cái hiệu ứng có lợi này nó sẽ giúp cho căn cứ của chúng ta thêm cứng cáp hơn. Rồi cái phần tiếp theo sẽ là đến cái phần sĩ quan. Nó hỗ trợ cho chúng ta trong quá trình phòng thủ thành phố rất là nhiều. Sĩ quan đầu tiên đó chính là sĩ quan chiến binh thiết giáp. Đây là sĩ quan có mặt ở trong ngày thứ 182 của một máy chủ. Thì khi mà máy chủ mở 182 ngày chúng ta sẽ có đơn vị hiện đại cộng với cái sĩ quan chiến binh thiết giáp này. Và đây là cái sĩ quan mà nó cho khả năng giảm sát thương kỹ năng của đối phương khi tấn công vào căn cứ của mình đi 30%. Nên nếu như chúng ta muốn căn cứ nó cứng cáp hơn thì đây chính là cái sĩ quan mà chúng ta nên học đầu tiên. Đó nhá. Rồi cái sĩ quan thứ hai đó chính là Hoàng Kim Thần Ưng. Hoàng Kim Thần Ưng là một trong số những sĩ quan đa dụng chúng ta có thể triển khai lên tất cả các đơn vị. Và sĩ quan này có một cái kỹ năng là Best of the Best. Kỹ năng này nó tăng kháng cho căn cứ của chúng ta thêm 10% kháng nữa. Điều đó có thể là giúp cho căn cứ của chúng ta thêm cứng cáp hơn rất là nhiều. Rồi đến giai đoạn 300 ngày chúng ta có cô làng nữ bá tước gai. Đây là một cô làng cực kỳ tuyệt vời dành cho cái hệ thống phòng thủ. Bởi vì cái kỹ năng của cô làng này sẽ tận dụng tất cả các khiên mà những người sĩ quan khác có để tăng cường cho căn cứ của chúng ta. Và mỗi một cái khiên nó sẽ được tăng thêm 15% khiên lên. Và cái khiên này thì căn cứ có thể sử dụng được. Và thêm nữa là kỹ năng của cô làng này có thể giảm đi 10% cái đòn đánh tấn công thường. Có nghĩa rằng là đạn pháo của kẻ thù, sát thương của kẻ thù bắn bình thường vào căn cứ của chúng ta nó sẽ giảm đi 10% tấn công. Thì cô nàng này là một trong những cô nàng rất tuyệt vời để dành cho tất cả những người chơi theo trường phái phòng thủ tuyệt đối nhé.
Và cũng còn một cô làng nữa, đó chính là cô làng này. Đây là một cô làng mà mới ra mắt ở trong các bản cập nhật gần đây, cũng là một cô làng dành cho máy chủ 300 ngày. Và tại sao lại cô làng này có mặt ở đây? Bởi vì cái kỹ năng của cô có thể tăng kháng sát thương cho căn cứ thêm 30% trong 8 giây. Điều này có nghĩa rằng cô cứ đồn trú ở trong căn cứ là chúng ta sẽ có được kháng sát thương 30% rồi. Và cái kháng này nó cực kỳ là nhiều. Với mỗi một lần kháng như thế này thì cái căn cứ của chúng ta sẽ thêm cứng cáp hơn, được chưa? Rồi, ngoài ra thì chúng ta sẽ còn có những kỹ năng khác cho sĩ quan của chúng ta, tăng thêm phần sát thương cho các đơn vị khi mà chúng ta đồn trú ở trong căn cứ. Thì khi mà tăng sát thương cho quân đội ở trong căn cứ nó được tăng thêm thì cái căn cứ của chúng ta đâu đó nó cũng cứng cáp hơn, bởi vì là quân đội ở trong căn cứ có thể tiêu diệt được các kẻ thù bên ngoài nhiều hơn, nhanh hơn, thì đồng nghĩa với việc là chúng ta sẽ hứng chịu ít sát thương hơn. Rồi, thế thì ở trong này chúng ta sẽ có 4 cái sĩ quan có khả năng tăng sát thương khi được đồn trú ở trong căn cứ. Đó chính là thứ nhất là Percy. Percy là một trong số những sĩ quan miễn phí ở trong giai đoạn đầu của trò chơi. Chúng ta có kỹ năng này, tăng 15% sát thương khi đồn trú trong căn cứ. Được chưa? Cái sĩ quan thứ hai đó chính là phóng viên. Cô nàng phóng viên cũng có một cái kỹ năng để tăng sát thương khi đồn trú. Và ngoài ra chúng ta có 2 sĩ quan pháo binh, đó chính là Antonia Shevchenko và ngọn lửa bạch kim. Đây là 2 sĩ quan mà chuyên về phòng thủ, có khả năng tăng cường sát thương khi mà đồn trú ở trong căn cứ nhé. Rồi, đến tiếp theo là đến phần đội hình. Đội hình phù hợp cho cái quá trình mà chơi theo cái trường phái phòng thủ tuyệt đối. Đó chính là một cái đội hình gồm có một đơn vị SH làm bao cát, đó, làm tăng cơ. Sau đó chúng ta sẽ cần có từ 2 cho đến 3 cái đơn vị pháo binh và một đơn vị trực thăng. Được chưa? Đơn vị SH này để làm gì? Đơn vị SH có trong căn cứ của chúng ta để tăng cường độ bền của các khiên khi mà nữ bá tước gai, khi mà nữ chiến binh thiết giáp bung khiên ra thì cái phần khiên đó nó dựa vào phần độ bền của con SH. Vậy là không có gì phù hợp hơn các đơn vị khác. Đó chính là cái con SH này. Bởi vì cái độ bền của SH nó cực kỳ nhiều, và nó nhiều như vậy thì cái lớp khiên của lữ bá tước gai cũng như là chiến binh thiết giáp nó mới phát huy được hiệu quả. Và cái khiên đấy nó càng cứng thì chúng ta càng trụ lâu hơn ở trên chiến trường. Rồi, cái phần thứ hai là 2 đến 3 cái đơn vị pháo. Pháo ở đây thì mình khuyến khích là chúng ta nên chơi pháo của Liên minh Tự do và pháo của Sư đoàn Tiên phong. Thì tùy thuộc vào điều kiện trong trò chơi cũng như là tùy thuộc vào sở thích của mỗi người chơi mà chúng ta có thể đầu tư vào 2 pháo của Liên minh Tự do hoặc là 2 pháo của Sư đoàn Tiên phong. Thì pháo của Liên minh Tự do thì nó có khả năng là khắc chế được những đơn vị về bộ binh, những đơn vị pháo của đối phương, hoặc là dàn phóng tên lửa của đối phương, hoặc là những đơn vị xe tăng của đối phương. Đó, hoặc đại khái là những đơn vị mà có số lượng lính nhiều ở trong một đơn vị ấy, thì pháo của Liên minh Tự do sẽ hoạt động hiệu quả rất là tốt. Đơn vị thứ hai là pháo của Sư đoàn Tiên phong. Pháo của Sư đoàn Tiên phong là nó có khả năng khắc chế lại các đơn vị SH của đối phương. Bởi vì khi chúng ta chơi theo trường phái phòng thủ thì nhiều khả năng đối phương sẽ sử dụng các đơn vị SH để làm đơn vị tấn công căn cứ trước của chúng ta trước. Cho nên là chúng ta nên có một cái đơn vị pháo chống tăng này để có thể là khắc chế lại đơn vị SH hoặc là những đơn vị có giáp dày. Thì đơn vị pháo chống tăng này chúng ta không cần phải đầu tư quá nhiều về mặt nguyên vật liệu. Có nghĩa rằng chúng ta có thể giữ nó ở 8.2 hoặc tốt nhất là 9.0 là đủ, chứ không cần phải 9.2 như mình ở trong hình này đâu. Đó, nó là một đơn vị rất rẻ mà có thể đầu tư rất rẻ nhưng lại đem lại hiệu quả cực kỳ cao. Mà hầu như mình thấy rằng là ai cũng có 1 đến 2 đơn vị này ở trong căn cứ của mình. Rồi, và đơn vị cuối cùng là trực thăng. Trực thăng là một đơn vị mới nổi trong thời gian gần đây. Nó có khả năng là khắc chế lại các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Bởi vì khi đối phương sử dụng xe tăng chiến đấu chủ lực ở trên chiến trường thì đối phương sẽ có xu hướng sử dụng đơn vị đó để tấn công vào các căn cứ. Và nhiệm vụ của chúng ta là có một đơn vị trực thăng ở trong căn cứ thì nó sẽ khắc chế được đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của đối phương rất là nhiều. Và nó tiêu diệt các đơn vị xe tăng đó rất là nhanh. Đó, thì đây chính là một trong số những cái đội hình chuẩn theo trường phái phòng thủ nhé. Còn ngoài ra thì cái trò chơi Game Warpath này nó có rất nhiều các cái trường phái khác nhau và rất nhiều cách xây dựng đội hình khác nhau.
nhá. Thì cái đội hình này có thể nó không phù hợp với bạn, bởi vì đây là nó chuyên theo trường phái phòng thủ là chính thôi. Và đâu đó chúng ta sẽ cần phải có rất nhiều thời gian để đạt được cái đội hình này, chứ không phải là ngày 1, ngày 2 đã có được đội hình này ngay. Nhưng ở đây mình với góc độ là đưa cho các bạn những cái nguồn để tiếp cận thông tin, cũng như là nguồn tài nguyên để chúng ta có thể xây dựng được một cái đội hình phấn đấu theo một cái đội hình ở trong tương lai. Ok, và về lâu về dài thì nhiều người chơi vẫn có thiên hướng về phòng thủ, và phòng thủ tuyệt đối là một trong số những cái hướng xây dựng đội hình rất là hay mà chúng ta cũng có thể xem xét để cân nhắc xây dựng đội hình của mình. Ok, quên nhắc thêm một chút nữa là gì, nhược điểm của đội hình này đó chính là chúng ta phải tốn rất nhiều tiền để xây dựng được đội hình này, tốn rất nhiều tiền để xây dựng cái phần công trình ở trong căn cứ, và tốn rất nhiều tiền để xây dựng đội ngũ sĩ quan. Ok. Rồi, goodbye.